bè. Hãy thêm trang trí để làm đẹp chiếc thuyền. Đi thôi nào, thuyền trưởng nhỏ. Bụi toàn và nhanh chóng. Hãy đi theo bản đồ và đến chỗ biểu diễn pháo hoa. Hãy nhớ nạp tất cả nhiên liệu pháo hoa lên thuyền nhé. Buổi biểu diễn pháo hoa sắp bắt đầu, nhanh lên nào. Nhanh lên nào. Giữ nút đi nào. Đã nhìn thấy đích đến. Đây là trạm dịch vụ. Hãy lái thuyền vào trong và kiểm tra xem nào. Có vài khúc gỗ trên bè bị hỏng. Hãy tìm những khúc gỗ bị hỏng và thay mới chúng nhé. Khúc gỗ mới quá dài, hãy cắt ngắn nó đi. Sau đó buộc chặt bằng dây thừng. Thuyền của chúng ta xong rồi. Đấy là phần thưởng của bạn. Hãy mở nó ra. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Đích đến ở ngay phía trước rồi. Hãy đi tiếp nào. Sương mù ở đây dày quá. Hãy cẩn thận. Có rất nhiều rơi. Hãy xua đuổi chúng đi nào. Có rất nhiều rơi. Hãy tuyệt quá, bạn đã ra khỏi vùng sương mù an toàn rồi. Đấy là phần thưởng của bạn. Hãy mở nó ra. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Đã thu thập tất cả các miếng ghép của thuyền rồng. Đi nào, đã nhìn thấy đích đến. Thuyền bị cháy rồi. Hãy dập lửa đi nào. Hãy dập tắt lửa trên thuyền bằng bọt. Tràn dầu khiến đại dương bị ô nhiễm. Hãy đảm bảo vệ sinh sạch hoàn toàn nhé. Tuyệt quá, lửa đã được dập kịp thời. Đấy là phần thưởng của bạn. Bạn có một nhãn dán rồi. Buổi biểu diễn pháo hoa sắp bắt đầu. Nhanh lên nào. Thuyền trưởng Kiki, chúng ta chẳng bắt được con cá nào cả. Bạn có thể giúp tôi được không? Không vấn đề gì cả.
tôi đi tìm những chú cá này. Hãy giúp tôi đi tìm những chú cá này. Đây là cá dành cho bạn. Cảm ơn thuyền trưởng Kiki. Đây là phần thưởng của bạn. Bạn có một nhãn dán rồi. Hãy giữ vững tay lái, đi thôi nào. Quái vật đang đến ngăn cản chúng ta. Hãy đuổi quái vật biển đi nhé. Có chứ, quái vật bạch tuộc đến rồi. Quái vật biển bị đánh bại rồi. Đây là phần thưởng của bạn. Bạn có một nhãn dán rồi. Hãy giữ vững tay lái, đi thôi nào. Buổi biểu diễn pháo hoa ở ngay phía trước rồi. Thuyền trưởng Kiki, hãy làm pháo hoa nào. Hãy đổ nhiên liệu vào máy làm pháo hoa. Cùng xem loại pháo hoa nào được tạo ra. Hãy bắn pháo hoa nào. Bạn thật tuyệt vời, đấy là phần thưởng của bạn. Ồ, bạn có nhiều phần thưởng quá. Hay lắm, thuyền rồng đã được mở khóa, cố lên.